Ohio. Và quan trọng là cái miếng trứng này đi xin việc dễ hơn rồi, yeah. Các bạn chỉ nhúng một chút thôi bởi vì thịt này nó chín rất nhanh vì nó mỏng. Với những người hầu đậu như Ninh thì Ninh nghĩ là khó có thể làm được. Ăn khá là ngon đấy các bạn ạ. Không rẻ, không hề rẻ. Không ai nói một câu gì hết. Không ai nói một câu gì hết. Ohio, good morning Japan. Đây là lần thứ 2 Ninh có mặt tại Nhật Bản. Và như tập trước các bạn đã xem thì Ninh đã đi Fukushima, leo núi Phú Sĩ rất là tuyệt vời với rất là nhiều những cái kỷ niệm. Và ngày hôm nay thì Ninh đã có mặt tại Tokyo. Và đây thì là đoàn của mình mà các bạn đã từng gặp ở trong clip đi Fukushima rồi. Và bây giờ thì chúng mình đang có mặt tại trước đền Asakusa, là một cái đền khá là nổi tiếng ở Tokyo. Tuy nhiên thì bởi vì thực sự ở trong đấy rất là đông người và Ninh muốn tìm đến những cái nó đặc biệt và nó mới hơn, nên là chúng ta hãy cùng nhau đi luồn lách và tìm kiếm nhé. Như các bạn đang thấy ở đây thì ngày hôm nay Ninh không mặc yukata như ở Osaka nữa, mà chúng mình đã khoác lên mình một cái bộ truyền thống mà nó lại còn phức tạp hơn, nó đặc biệt hơn ở Nhật, đó chính là bộ kimono. Tất nhiên thì kimono bình thường thì họ sẽ không hay đeo khăn như thế này, bởi vì là hôm nay thì trời khá là lạnh, nên là chúng mình khi mà ra đường thì được khoảng một cái khăn như thế này nữa. Và cái bộ kimono này khi mà mặc thì mình cảm giác là ví dụ yukata thì sẽ có 2 lớp chẳng hạn, thì bộ này sẽ có tận 3 lớp. Bây giờ thì chúng mình đang trên đường để đi tự tay làm những cái miếng sushi, bởi vì như các bạn đã biết thì sushi cũng là một trong những cái gọi là đặc trưng khi mà nhắc tới Nhật. Nó là một cái gọi là gì đó, một cái gì truyền thống về đồ ăn, về ẩm thực. Và bây giờ thì hãy cùng Ninh tự tay làm ra những cái miếng sushi của riêng mình. Và hy vọng là Ninh có thể học được cách và làm ra thế nào cho nó chuẩn. Wow. Mọi người ơi, Ninh nghĩ là lúc đầu là mình sẽ phải tự thái lát những cái miếng cá hay là những cái miếng hải sản này ra. Tuy nhiên thì hóa ra là đến đây thì mọi người đã chuẩn bị sẵn hết cho mình rồi. Và vừa rồi thì anh đầu bếp có hướng dẫn rất là chi tiết và tận tình và cẩn thận những cái bước cần làm để chúng ta làm ra 2 món. Một món đầu tiên là món cơm cuộn có tên là makizushi. Còn món thứ hai đó chính là cơm nắm mà chúng ta hay ăn ở chắc chắn là các bạn đã nhìn trong menu, nó có tên là onigiri. Đó, thì bây giờ chúng ta sẽ cùng đeo bao tay vào và làm ra những miếng cơm của riêng mình nhé. Hy vọng là ngày hôm nay Ninh sẽ khéo tay. Và bây giờ thì Ninh đã làm xong một miếng cơm cuộn makizushi. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ cùng chuyển sang làm món tiếp theo, cũng khá là dễ, đó chính là món cơm nắm onigiri. Hào hứng quá các bạn. Thật ra là nó cũng dễ thôi, nó hơi giống với cái việc là chúng ta làm kimbap Hàn Quốc ấy, nhưng mà cái này nó sẽ có ít nhân hơn. Và bây giờ thì chuyển sang cơm cuộn. Đây, cơm nắm Ninh nhầm. Kìa mọi người ơi, đằng sau vẫn đang rất là tập trung mà không ai nói một câu gì hết. Không ai nói một câu gì hết, kiểu rất là tâm huyết ấy. Bởi vì đây, không biết là mọi người đây phải lần đầu tiên mọi người làm món này không? Ai cũng đã từng làm rồi, nhưng Ninh đây lần đầu tiên tự tay chế biến. Thật ra là tự tay hoàn thiện sản phẩm. Và đây chính là một đĩa onigiri của Ninh các bạn ạ. Đó, có rất là nhiều các cái loại cá. Và quan trọng là cái miếng trứng này. Đây, Ninh có một lưu ý cho bạn nào muốn cái trứng này nó đẹp, là bởi vì đây là trứng cuộn nên là chúng ta không nên mạnh tay khi mà chúng ta đặt vào chúng ta nén, tại vì như vậy nó sẽ tách. Đó, nó tách ra như thế này. Và riêng cái trứng đấy thì các bạn nhớ một điều nữa, đó chính là chúng ta sẽ không cho thêm cả wasabi vào nữa. Còn tất cả những cái này chúng ta sẽ cho một lớp wasabi vào giữa. Và chúng ta đã hoàn thành được món ăn rồi. Đây, Ninh sẽ lấy một cái miếng nhỏ xinh, cái loại cá này Ninh không biết. Sau đó chúng ta sẽ chấm vào nước tương. Wow, và điệu nghệ. Rồi, và bây giờ thì Ninh sẽ mời Chloe là người thử độc, chứ không phải Ninh là người thử. Một tay quá nè. Sao? Ngon lắm. Cảm ơn. Thật lòng không? Cũng hơi như em nghĩ là đồ ăn nó đã ngon sẵn rồi. Do nguyên liệu. Do anh. Không, thật ra là cũng do người hoàn thiện nữa mà, đúng không các bạn? Công nhận cơm rất là chắc, nó không có bị Rồi Ta-da! Sau khi hoàn thành được cái lớp ngắn hạn
đào tạo master về về sushi, về cuốn maki cũng như là cả cái onigiri thì chúng mình đã có được cái đây là bằng khen của Thảo, giấy chứng nhận các thứ đây của chúng mình đây. Và ngoài ra sẽ có một phần quà nữa. Thì thực sự là bây giờ chúng mình có thể cầm cái này và về mở một tiệm hoặc là đi xin việc dễ hơn rồi. Hiện tại thì chúng mình đang ngồi chờ để chuẩn bị vào một cái gọi là nét truyền thống của Nhật Bản, đó chính là văn hóa trà đạo. Cái này thì chắc chắn là mặc dù là chưa xem clip họ làm trà đạo bao giờ, nhưng mà Ninh cảm nhận là sẽ cần một chút kiên nhẫn này, rồi khéo léo này. Thì thực sự là với những người hậu đậu như Ninh thì Ninh nghĩ là khó có thể làm được. Thì bây giờ chúng ta biết thân biết phận, ngoan ngoãn và ngồi theo dõi xem là trình tự các bước và sự khéo léo của những người gọi là nghệ nhân pha trà đạo ở đây sẽ như thế nào. Ninh thì Ninh không biết tên gọi của họ, nhưng mà cùng xem với cả Ninh nhá. Hey, tiếc quá, trải nghiệm pha trà đạo này Ninh không quay lại được cho các bạn xem. Nhưng mà phải nói thật là mặc dù ở nhà đã đọc qua rất nhiều những tư liệu về trà đạo Nhật rồi, nhưng mà có ngồi xem mới thấy đây không hẳn chỉ là pha trà rồi uống, mà từ không gian này, cách pha, cách dùng trà, tất cả đều được nâng tầm thành nghệ thuật để các bạn có thể thưởng thức. Nếu có dịp, các bạn nhớ thử trải nghiệm thú vị này nhé. Hiện tại thì chúng mình đang có mặt tại một cái nhà hàng thịt nướng kiểu buffet ở trên cái khu Ueno, là một cái khu mà nó hơi bản địa hơn một chút, bán những cái đồ kiểu bình dân. Chúng mình đang đi lấy đồ và anh lấy cái gì vậy? Anh đang đi lấy thịt để các loại thịt sẽ nướng. Ở đây rất là hay là người ta sẽ bày tất cả các loại thịt sống ra, và sau đó thì chúng ta sẽ lấy để chúng ta nướng. Đấy. Lâu lắm rồi em, thật ra đây là lần đầu tiên em đi ăn một nhà hàng Nhật mà lại buffet kiểu thịt nướng như thế này. Trưa nay thì chúng mình đã rất đói rồi, sau rất là nhiều những cái quá trình, mặc dù là đi làm sashimi thì cũng có ăn thử rồi, nhưng mà trưa nay thì thực sự là đang rất là hào hứng để ăn cái bữa thịt nướng này, bởi vì cảm giác thèm thịt kinh khủng khiếp luôn ý. Và anh đang nướng cái gì đấy? Anh đang nướng thịt gà với cả nướng sườn. Ok, ở đây thì chúng mình đã lấy ra rất là nhiều rồi. Và đây là bữa nướng đầu tiên của Ninh tại Tokyo luôn. Và hy vọng là... Có nướng không? Đợi ăn luôn. Ăn luôn à? Hy vọng là cái bữa này nó sẽ rất là ngon. Và bây giờ thì hãy cùng nướng và ăn với cả chúng mình nhé. Ở đây thì Ninh không thấy khách du lịch ăn nhiều lắm, mà đa phần đều là người bản địa ấy. Úi giời ơi. Ninh nghĩ là nếu mà bạn nào mà đang tìm một quán nướng ở khu Ueno này trong Tokyo thì các bạn có thể đến đây để ăn thử. Bởi vì Ninh nghĩ là nó cũng là một quán khá là ngon và mức giá nó cũng không đắt lắm. Và mức giá thì Ninh đang để ở dưới màn hình đây các bạn ạ. Mà rõ ràng ở đây rất là nhiều thịt và được phục vụ liên tục luôn. Ở đây là khách đi tour là cũng sẽ được ăn cái này luôn. Thế á? Chứ không phải là đây là chỉ là một quán ăn kiểu riêng đâu, mà sẽ tùy lịch trình tour là sẽ sắp xếp để ăn cái này. Và thực sự là mình thấy tour này nó khá là kiểu có sự cân bằng giữa việc là giới thiệu về du lịch cũng như là đáp ứng cái nhu cầu của mọi người, khi mà ví dụ như Ninh rất là thèm thịt thế này mà trong tour đã có sẵn thịt kiểu này rồi. Đây, một miếng takoyaki. Cái này là đã được chiên sẵn rồi. Ngon phết. Mỗi người nó có 4 cái que nướng ấy, cho nên vị này khá là quen thuộc với cái vị mà Ninh đã từng ăn trong cái clip ở Osaka rồi, ở Dantanuri rồi. Nào, ăn thử một miếng này nha. Đây là cơm và ở phía bên ngoài là đấy phải trứng không? Đậu các bạn ạ. Đây, nhiều cho em miếng thịt đầu tiên. Ngon. Trời ơi. Anh Di với cả Chloe vẫy tay phát nhé. Hey. Các bạn ạ, cũng giống như cái quán mì ở Osaka thì lần này đến quán này thì chủ quán sau khi mà mình xin quay thì cũng được xin chữ ký như thế này. Và Tokyo không, lần trước em tới ăn ở Osaka đó thì mình cũng đã để lại một vài dòng như này. Nếu mà các bạn đến quán này ở Ueno và thấy cái biển này thì hãy nhớ check in và tag Ninh vào nhá. Và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng đi chuyển đến những hoạt động buổi chiều nay thôi. Những bạn nào check in sẽ được Ninh tặng cho 1 triệu. Không, được tặng cho một cái team của Ninh. One hour later. I can feel my body cold against the concrete, but I can't seem to get enough. My mind is fixed on what it wants. Và hiện tại thì Ninh đang có mặt tại con phố này có tên là Takeshita Street. Nó là một con phố mà theo như anh Kiên Hoàng có vừa chia sẻ thì nó là con phố bán đồ dành cho các bạn local, dành cho các bạn trẻ nữa đúng không?
ở dưới đấy rất đông luôn, kiểu 1 mét sẽ có hàng chục người luôn ý. Còn ở phía bên kia sẽ là đồ high end, nhưng mà Ninh nghĩ là chúng ta sẽ nên lao vào đây. Và cái khu này là cái khu Harajuku các bạn, Harajuku. Và bây giờ thì hãy cùng vào trong và đi xem có món gì ngon quanh đây không nhá. Lần trước đến đây chị đã đi đâu rồi? Lần trước đến đây là chị đi dọc hết khu này, nhưng mà hồi đấy là đi buổi sáng sớm nên nó không đông như này ấy. Hôm nay kiểu hơi trắng. Với cả hôm nay là cuối tuần nữa các bạn ạ, nên thực sự là khu phố này nó rất là đông. Và kiểu đây quá nhiều thứ để mua sắm. Cái này thì nó gần giống với cả cái Downtown nó mà nhỏ hơn rất là nhiều các bạn ạ. Hiện tại thì mình đang trong một cái quán có tên là 30 Candy Factory. Ở trong đây thì ngập tràn mùi kẹo luôn, với cả rất nhiều những cái thứ màu sắc như thế này. Và chúng mình là quyết định sẽ mua một cái kẹo bông, kẹo bông gòn à, kẹo bông. Đó, nó rất là to luôn và rất là nhiều màu. I just can't take hold. This is a danger zone. Back up and get me home. This is a no-go. I just can't take hold. This is Yay! Các bạn ơi, vậy là Ninh đã có một cái que kẹo bông khổng lồ rồi. Ôi, và trong lúc đấy thì cũng có cả một cái xúc xích nữa. Chúng ta cùng xuống dưới này nhá. Wow. Anh xong rồi. Anh ăn xong rồi. Đây là ô trên á. cái này có giá là hơn 700 yên à? 950 yên đấy. Ninh nghĩ là đầu tiên thì chúng ta sẽ thử ăn món mặn trước đi. Đây là một que xúc xích mà bình thường nếu mà ở Việt Nam xúc xích nha, chỉ có phô mai thôi. Thế á? Đây là phô mai luôn. Một nguyên cây phô mai. Thế thì nó không phải là kiểu hot dog của Nhật, của Hàn Quốc đúng không? Nó cũng xem mà bây giờ Ninh sẽ ăn thử nha. Một que này có giá là 700 yên các bạn ạ. Hơi mặn so với khẩu vị của Ninh, nhưng mà cái gì có phô mai là Ninh sẽ rất là thích. Tuy nhiên thì 700.000 tính ra nó rơi vào khoảng bao tiền nhỉ? 700 yên. 700 yên 140.000. Cũng đắt hơn so với Việt Nam. Nhưng mà em thấy ở Việt Nam ăn vẫn ngon hơn đúng không? Ăn đi rồi dính lên đầu đấy. Khiếp. Ăn mãi không hết các bạn ạ. Nhưng mà nó chỉ là đường thôi, nhưng mà đây nó rất là ngon. Nhưng mà một cái này mà tận 950 yên là quá đắt. Đắt. 950 yên đâu, là gần 200.000. Gần 200.000. Thế là rẻ mà chứ đúng không? Gần 200.000. Cũng không rẻ, không hề rẻ. Bởi Nhưng vì mà nó to được như thế à? Các bạn thể cảm nhận được là khi mà vào trong đấy cái mùi kẹo ấy, nó sộc vào mũi, cảm giác thực sự là cảm thấy mình đang là một người rất là cáu bẩn, ở ngoài đang rất là nhiều vấn đề, nhưng mà bước vào đấy chúng ta vẫn trở thành một con người ngọt ngào. Em đã lấy giấy ướt để cho mọi người lau tay. Cái này rồi. thì anh đã ăn năm ngoái rồi. Ngon mà đúng không? Cái hương nó thơm ấy. Nó chảy ở trong Em ăn đây. Ở góc này thì các bạn sẽ có rất là nhiều những cái địa điểm check-in thật là đẹp và thật là street style. Sau khi lượn một hồi thì Ninh thấy có vẻ như là crepe là một trong những cái món mà khá là đặc biệt, đặc trưng, và nó ở chỗ nào mỗi một cái mét vuông, đi vài mét vuông, vài chục mét là lại thấy một cái hàng crepe. Nên là mình quyết định vào một cái hàng có tên là Angel Crepe. Wow. Và chúng ta sẽ cùng mua một cái để biến thành thiên thần ở giữa phố Harajuku nhé. Đây các bạn ạ, ở trong đây có rất là nhiều các cái loại crepe. Đây có cả kem luôn này. Ui, nhiều lắm, có cả crepe mặn nữa luôn. Ta-da! Và đây là cái gì nhỉ? Matcha double cheesecake. Wow, chúng mình phải chọn cái này bởi vì sợ crepe khi mà họ làm một cái miếng mà tam giác họ sẽ cuộn lại thì lại chả nhìn thấy cái gì hết. Và que này có giá là 650 yên. Ở đây là nguyên một cái bánh cheese to đùng, và bây giờ Ninh sẽ thử ăn kem. Ô, cái thìa nó hay chứ này. Wow, kem matcha các bạn ạ. Đây là thật ra là kem whip hay sao á? Cũng ngon. Ăn khá là ngon đấy các bạn ạ. Và một que này sẽ có giá là 650 yên nha các bạn.
nó sẽ rơi vào tầm hơn 100. Đó. Hiện tại thì chúng mình đang ở trong quán Sinh Phu Tang. Cái quán này thì nó rất là hot. Và nghe đồn hình như về Sài Gòn rồi. Về Sài Gòn rồi nhưng mà chưa ra Hà Nội. Thì Ninh sẽ thử cái món gọi là signature của nó, đó chính là sữa tươi trân châu đường đen. Xem là nó khác gì thì LA không. Tada! Và đây là một ly Sinh Phu Tang các bạn ạ. Ninh thì chưa uống ở Sài Gòn bao giờ, nhưng mà lần đầu tiên Ninh thử sẽ thử ở Nhật luôn. Và cái ly này thì phía bên dưới, nói chung là nhìn thoáng qua thì cảm giác như là những cái kết cấu này, cái texture này nó đẹp hơn cái ly LA, bởi vì là nó đều hơn. Còn về cái đường khi mà nó chảy xuống ấy, còn bây giờ Ninh sẽ uống thử nhá. Ở phía bên trên này thì sẽ có một cái lớp đường được khò cháy các bạn ạ. Ok. Rất xin lỗi mọi người vì cái này ngon cực. Nó không bị ngọt gắt. Trân châu đường đen này ở đây nó không bị quá ngọt, nên là kể cả uống với cả sữa thì cái này tuy là không thay đổi được đường đá nhưng mà nó rất là vừa. Nó không hề bị quá ngọt đâu. Và Ninh nghĩ là cái này rất là... À không, 140, tức là nó cũng gấp đôi ở nhà mình rồi. Gấp đôi rồi thì thôi cũng đáng. Còn không biết là ở bên Đài Loan thì nó có rẻ hơn không, nhưng mà uống ở Nhật khá ok đấy. Bây giờ thì Ninh sẽ chụp ảnh check in với cả chiếc ly trà sữa này và chúng ta sẽ cùng đi ăn lẩu nhé. Ninh đói quá rồi các bác ạ. Tada! Và hiện tại thì cả đoàn chúng mình đang có mặt tại quán Shabu Shabu on Yasai. Đây là một cái quán lẩu mà mình đã từng ăn ở Osaka rồi, nhưng mà về đây thì ngày hôm nay anh Kiên Hoàng có rủ mọi người tới đây để ăn thử. Không biết chị đã ăn cái quán này chưa? Thật ra là chị lần đầu tiên đến với lại Tokyo nên chắc chắn đây là lần đầu tiên chị đến với quán Shabu Shabu. Thế ở Việt Nam chị đã bao giờ ăn kiểu lẩu Shabu Shabu chưa? Rồi, lẩu Shabu Shabu ở Việt Nam mà chị rất là mê, ăn rất là nhiều. Chị nhớ có một lần chị ăn đến ngộ độc thịt bò. Thật luôn. Nhưng mà em nghĩ là bên này sẽ có trải nghiệm tốt hơn đấy. Và các bạn biết không, là cái Shabu Shabu là một cái lẩu kiểu rất là truyền thống của Nhật. Họ sẽ kiểu thái lát rất mỏng, rất mỏng các loại thịt. Chúng ta lướt qua trong cái nồi nước súp, nước gọi là nước lẩu á. Và sau đó thì chúng ta chấm với các loại sốt, thì có sốt ngọt này, sốt nước tương này, và ở trong đây thì có cả, các bạn nhìn bên đây là gì không? Trứng sống. Chị ăn được trứng sống không? Có. Chị thích ăn nhất là lấy thịt bò chấm vào đây xong chấm vào trứng sống. Ôi trời ơi, đỉnh thật sự luôn. Nhưng mà ăn nhiều là sẽ bị ngộ độc, bởi vì giờ nãy chị ăn đến 6 cái trứng sống và vài chục cái cây thịt bò. Cả bữa Ninh chỉ ăn có 1 quả trứng thôi ý. Và các bạn nhìn này, cái set của Ninh gọi thì có từng này loại thịt thôi. Còn cái set đắt nhất thì nó sẽ có nhiều hơn các bạn ạ. Và ở nhìn trên bàn đây thì thịt ok rất là ngon rồi, nhưng mà rau các bạn nhìn này, bởi vì rau ở Nhật rất là đắt. Thì nó cũng như lẩu ở Việt Nam thôi, nhưng mà rau ở đây rất đắt nên là họ cho rất là ít. Các bạn hoàn toàn có thể gọi thêm, nhưng mà để tránh phí thì người ta sẽ chỉ cho thế này từng lượt một thôi. Đó, đây là một nồi nước cà chua. Và đây là một nồi nước bò. Công đoạn tiếp theo của mình là phải đánh trứng lên. Như kiểu hôm nay chúng mình pha trà đạm phải đánh matcha. Các bạn chỉ nhúng một chút thôi, bởi vì thịt này nó chín rất nhanh vì nó mỏng các bạn ạ. Đó. Ok, được luôn rồi cơ ấy. Nào, chúng ta sẽ cho vào đây. Khi mà ở Việt Nam thì chị sẽ ăn cái chén này, cái chén trứng này là có thêm ớt sắc, có thêm tỏi bồng, rồi có cả hành lá nữa thì nó sẽ rất là thơm và có vị cay cay. Ngon không? Ngon. Cái nước lẩu cũng ngon, là thịt ngon đúng không? Trứng ngon. Quan trọng là thịt ngon, thịt rất ngon. À, các bạn ơi, mình quên mất không giới thiệu, đây là chị Misa. Nếu mà bạn nào chưa xem cái tập trước thì chúng mình có đi lên Fukushima và lang thang ở đấy suốt một cái clip. Và lần này chúng mình lại lang thang với nhau ở Tokyo cùng với cả đoàn của Viettravel. Và bây giờ thì chúng mình sẽ ăn đây và chúc các bạn sẽ có một buổi tối vui vẻ. Sau nồi lẩu thì hiện tại Ninh đang có mặt ở cái góc phố mà được gọi là cái góc phố mà người đi bộ đông nhất ở Tokyo luôn. Và Ninh nghĩ là nếu mà bạn nào đến đây thì hãy
dựa trên những cái trải nghiệm mà 24 giờ ngày hôm nay Ninh dẫn các bạn đi để có được một cái chuyến đi du lịch thật là vui vẻ, kể cả là có đi tự túc hay đi theo tour. Nhắc đến đây thì Ninh thực sự cảm thấy là mặc dù là mình đang trong một chuyến đi tour với cả Viettravel, nhưng mà cảm giác là vẫn có những cái thời gian để mình có thể tự có những cái trải nghiệm dựa theo sở thích của mình. Cái link mà các bạn có thể tham khảo cái chuyến đi này có thể xem ở phía dưới phần box description để có thể click vào đó và tìm hiểu thêm thông tin nhé. Còn bây giờ thì Ninh đang rất là muốn dành cả buổi tối ngày hôm nay để đi mua sắm, bởi vì là sang đây Ninh mới tiêu tiền ăn, chưa tiêu tiền quần áo, chưa tiêu tiền gì hết. Hãy cùng đi mua sắm và chúc các bạn sẽ có một ngày thật là vui vẻ và những chuyến đi thật là tốt đẹp. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại trong những chuyến đi tiếp theo ở Việt Nam hoặc ở bất cứ một đất nước nào khác. Bye bye.